Anh chàng bị vợ cũ mắng cho một trận tơi bời, còn bảo sau này chẳng muốn gặp lại anh ta nữa. Đế Bắc Thần buồn bã, lập tức đi thẳng đến câu lạc bộ. Ông ơi, xin ông đừng uống nữa. Tay ông còn đang bị thương đấy ạ. Đế Bắc Thần chẳng thèm để ý, lại nâng thêm một ly tu ừng ực. Đến khoảng 10 giờ tối, Đế Bắc Thần đã ngà ngà say, cuối cùng cũng chịu yên. Chu Nghị thấy vậy, vội vàng đưa anh ta về đế cảnh Nam phủ. Chuyện gì vậy? Sao tự dưng uống thành ra thế này? Chỉ là đi xã giao, lỡ uống hơi nhiều thôi. Tiêu Thiếu, giúp tôi một tay, dìu ông ấy lên lầu hộ tôi nhé. Được thôi. Lưu Vũ Tình và Lưu Vũ Nam nhìn nhau một cái, đều thấy sự bất đắc dĩ trong mắt đối phương. Ông bố này đúng là chẳng để người ta yên tâm chút nào. Cằn nhằn thì cằn nhằn, nhưng Lương Tiểu Trì vẫn rất có tâm. Đi tìm quản gia. Ông ơi, phiền ông chuẩn bị một bát canh giải rượu giúp cháu nhé. Đưa lên phòng bố cháu ạ. Được thôi, cậu chủ nhỏ. Nói đi, rốt cuộc là chuyện gì? Anh thần bình thường rất tự giác, chẳng mấy khi uống rượu, chưa bao giờ say. Thế này chắc chắn có chuyện gì rồi. Chu Nghị cũng không giấu Tiêu Hàn Xuyên, thở dài một hơi, kể lại chuyện hôm nay ở bệnh viện. Tóm tắt một lượt, hóa ra là vậy. Thật ra cô Lưu hiểu lầm rồi. Lúc đó anh ấy chẳng hề bênh Lưu Uyển Nguyệt, ngược lại còn đứng về phía cô Lưu mấy lần. Nhưng hôm nay cô Lưu hình như bị kích động. Lương Tiểu Chi đẩy cửa bước vào. Tiêu Hàn Xuyên và Chu Nghị nghe tiếng động, lập tức ngừng nói chuyện. Bố giờ thế nào rồi? Không sao lớn, chỉ say thôi, đừng lo nhé. Lưu Vũ Nam gật đầu, kéo Lưu Vũ Tình ngồi cạnh giường. Lưu Tiểu Anh ngủ một giấc, thẳng đến sáng hôm sau mới dậy. Mở mắt ra, thấy ngay hai cục bột nhỏ hồng hào. Lưu Tiểu Anh nhìn mà tim muốn tan chảy, không nhịn được ôm chầm cả hai. Hai nhóc bị Lưu Tiểu Anh đánh thức, ngáp ngáp một lúc, đối diện đôi mắt cười của cô, mắt hai đứa sáng rực lên. Mẹ ơi, chào buổi sáng. Cục cưng, chào buổi sáng. Mẹ hôm nay đỡ hơn chưa? Khỏe hơn nhiều rồi, yên tâm nhé. Thôi, dậy nào các con. Gần đây, Lưu Tiểu Anh xuống lầu, thấy Thịnh Thế Vũ cũng ở đó. Tiểu Anh, cậu ổn chứ? Mẹ thì nghỉ ở nhà đi nhé. Ca mổ của mẹ mình thành công lắm. Từ hôm nay, mình cũng có thể về công ty làm việc bình thường. Mình không sao, không ảnh hưởng công việc đâu. Dặn dò hai nhóc ngoan ngoãn ở nhà, rồi cùng Thịnh Thế Vũ ra ngoài. Tiểu Anh, hôm qua Đế Bắc Thần chạy theo cậu. Anh ta nói gì với cậu vậy? Mình thấy hai người nắm tay nên không qua. Anh ta không bắt nạt cậu chứ? Không có gì, anh ta không bắt nạt mình. Mình chỉ giải thích rõ mọi chuyện thôi. Sắp tới mình sẽ tập trung vào viện nghiên cứu. Bên đấy thì cứ giao cho cậu xử lý nhé. Yên tâm, mình sẽ không để mấy chuyện đó làm phiền cậu nữa. Sáng nay có họp cao tầng công ty. Đến lượt Lưu Uyển Nguyệt báo cáo thành tích của phòng nghiên cứu nước Hoa. Lưu Uyển Nguyệt nói qua loa vài số liệu. Công ty mỗi năm đổ bao nhiêu nguồn lực, mà phòng nghiên cứu nước Hoa chỉ cho ra kết quả thế này. Doanh số giảm rõ rệt vậy. Không nghĩ cách tìm đột phá sao? Giám đốc Lưu, nếu cô không dẫn dắt đội ngũ làm tốt hơn, thì đổi người khác vậy. Lưu Uyển Nguyệt bị nói đến mất mặt, sắc mặt hơi tái đi. Tan họp Lưu Uyển Nguyệt vẫn chưa nguôi ngoai, nên vừa ra ngoài, cô ta lập tức đuổi theo Đế Bắc Thần. Mặt mày đáng thương nói, Bắc Thần, lần sau có vấn đề gì, có thể nói riêng với em không? Dù sao em cũng là giám đốc, anh làm thế không tiện cho em quản lý. Sao nổi? Đế Bắc Thần mặt không cảm xúc. Cô ta lo lắng trong lòng, vội vàng nói thêm, em biết lần này thành tích chưa làm anh hài lòng. Quý sau em chắc chắn sẽ cố gắng cải thiện. Đây là thái độ của em với công ty. Cô là ngày đầu đến đế thị à? Không quen thì nghỉ đi. Đổi máy cũ lấy máy mới thì phải định giá trước. Đồ xe cân đến han thì tôi khuyên dùng suôn suôn. Đều tại con nhỏ Lưu Tiểu Anh đáng ghét đó. Lưu Uyển Nguyệt đứng ngẩn ra hồi lâu, mới quay về phòng nước Hoa. Nhưng chưa kịp vào, đã nghe thấy tiếng xì xào bên trong. Công chúa Lưu Sắt thất sủng rồi sao? Lâu thế mà vẫn chưa vào cửa, xem ra chẳng có số giàu sang phú quý thật. Tôi thấy cô ta cứ vin vào cái cờ đính hôn với nhà đế, lên mặt làm mưa làm gió. Kết quả bao năm trời, chẳng có chút tin tức thực tế nào. Chắc mơ làm thiếu phu nhân nhà đế đến phát điên rồi.
Xui cho chúng ta bị cô ta đè đầu cuối cổ. Ngoài cái mặt xinh xắn trông vô hại ra, cô ta có gì hữu dụng đâu. Những lời mỉa mai liên tiếp như lưỡi dao, đâm thẳng vào tim Lưu Uyển Nguyệt. Cô ta khó chịu tột độ. Tiểu Anh, nghiên cứu thì nghiên cứu, nhưng đừng bỏ quên sức khỏe nhé. Mấy ngày nay cậu chẳng nghỉ chút nào. Nghỉ ngơi chút đi. Mai là cuối tuần, cậu dẫn các con đi chơi nhé. Thư giãn một chút. Con cái cũng phải chăm chứ. Vậy hôm nay mình sắp xếp dữ liệu xong là nghỉ. Mai mẹ dẫn các con đi Universal Studios nhé. Được không nào? Dạ được, mẹ ơi. Uyển Uyển cũng gật gật cái đầu nhỏ, mặt mày đầy mong chờ, cười ngọt ngào. Mai các con muốn chơi gì? Mẹ chơi cùng hết nhé. Dạ được. Sau bữa tối, Hằng Hằng và Uyển Uyển vui vẻ nhảy nhót về phòng. Hằng Hằng còn gọi cho Lưu Vũ Nam. Kể chuyện này, hai nhóc bên kia nghe mà thèm thuồng. Con cũng muốn đi. Chúng ta nghĩ cách nào đi. Mai cũng đi Universal Studios luôn. Được, tụi con cũng đi. Nhưng phải thống nhất trước nhé. Chỗ chơi phải khác nhau. Dù có chơi, thời gian cũng phải lệch nhau, tránh hai bên đụng mặt. Không vấn đề. Vậy tụi mình bàn xem mai chơi gì nhé. Bốn nhóc hào hứng nói chuyện hơn một tiếng. Cúp máy hôm qua xong, Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Tình tìm Tiêu Hàn Xuyên, đề nghị đi chơi. Anh ta chẳng nghĩ ngợi gì đã đồng ý. Vậy nên sáng dậy, hai nhóc tự giác thu dọn đồ đạc, chuẩn bị ra ngoài. Chú Tiêu, nhanh lên nào. Cả nhà định đi đâu vậy? Bọn con đi Universal Studios ạ. Đế Bắc Thần hơi ngạc nhiên. Một khu giải trí, giống như thế giới cổ tích của tập đoàn Đế Thị. Bên trong có nhiều trò chơi, người lớn trẻ nhỏ đều chơi được. Thấy chưa? Để chú giải thích cho. Nói xong anh ta liếc nhìn con trai con gái. Lương Tiểu Chi đầy mong đợi, đặc biệt là Uyển Uyển, khuôn mặt nhỏ rạng rỡ niềm vui. Anh ta lập tức bỏ ý định đến công ty. Vậy bố đi cùng các con nhé. Dạ không cần đâu bố, công ty bố bận lắm. Bố là trụ cột chính. Không có bố sao được. Bọn con có chú Tiêu đi cùng là đủ rồi ạ. Cả nhà có phải đang giấu bố chuyện gì không? Dạ không có đâu ạ. Lương Tiểu Chi bị hỏi mà tim đập thình thịch. Thật không? Vậy sao không cho bố đi? Bố ít khi đưa các con đi mấy chỗ này. Hôm nay bố sẽ đi cùng hai nhóc. Thấy thái độ bố cứng rắn, các con đành miễn cưỡng đồng ý. Khi cả nhóm đến nơi, Universal Studios đông nghịt người, không khí náo nhiệt ngập tràn. Chỗ này có thuê bao hết được không? Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Tình ngồi bên cạnh, cạn lời trước dáng vẻ giàu sụ của bố. Lập tức giải thích, chỗ này đông người mới vui chứ ạ. Chỉ có mấy người mình chơi, trống trải lắm, chẳng có tí không khí nào đâu. Anh Thần, bảo sao các con không muốn đi với anh? Tiếp theo là một tràng cười không nể nang. Lưu Vũ Nam để tránh đụng mặt, chọn mấy trò chơi, đều cố ý né bên mẹ và các em. Suốt buổi sáng nay, hai bên chẳng ai gặp ai, chơi riêng, vui riêng, vô cùng thoải mái. Cô nhóc Lưu Vũ Tình lại cứ ngó nghiêng khắp nơi, hào hứng ra mặt. Con có thấy không? Uyển Uyển rõ ràng hoạt bát hơn hẳn. Đây là chuyện tốt mà. Bố bình thường bận quá. Tình hình của Uyển Uyển nên được tiếp xúc nhiều với mấy thứ trẻ con bình thường, mới mau hồi phục được. Cứ bắt con bé học hành, luyện chữ suốt ngày, rồi cầm kỳ thi họa. Chậm lắm, đổi là con cũng chịu không nổi. Nói cũng đúng. Anh Thần hay dẫn tụi nhỏ đi chơi lắm. Bên kia, Lưu Tiểu Anh và mọi người ngồi ở khu nghỉ, nhưng trong lòng cứ thấy lạ lạ, cảm giác nghi hoặc khó hiểu. Hai đứa nhỏ này ở Universal Studios nước ngoài đã chơi bao lần rồi, mà về trong nước sao cứ như nhìn gì cũng thấy mới lạ thế nhỉ? Như thế chưa thấy bao giờ. Rõ ràng đều na ná nhau mà. Với lại sao con gái mình nhát gan thế không biết. Lưu Tiểu Anh ôm nỗi lo trong lòng, lén quan sát suốt đường. Khi cô dẫn bọn trẻ đi ngang nhà ma, Hằng Hằng nhìn mà mắt sáng rực. Chỗ này chắc anh chị không đến đâu nhỉ? Mẹ ơi, chúng ta chơi cái này đi. Con muốn chơi. Uyển Uyển nghe anh trai nói, tò mò liếc qua hướng đó, rồi vội lắc đầu, ra dấu không muốn đi. Sợ Uyển Uyển sợ. Thôi không đi nữa. Mẹ đứng ngoài trông con bé, đợi hai người nhé. Cô Lưu dẫn Hằng Hằng đi đi. Được, hai người tìm chỗ nghỉ ngơi, đợi mẹ con tôi về nhé. Họ vừa vào chưa bao lâu, lại một nhóm khác đến, là Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Tình. Phía sau còn có Đế Bắc Thần và mọi người. Chờ ở đây đi, bọn con muốn vào nhà ma. Đế Bắc Thần không trả lời Lưu Vũ Nam ngay, mà nhìn sang con gái cưng. Ai ngờ cô nhóc lại phấn khích y như anh trai. Đôi mắt long lanh nhìn bố đầy mong chờ.
Cầu xin bố đồng ý. Anh thần, có gì đâu. Bọn trẻ không sợ là được. Anh cứ đồng ý đi. Phải để tụi nhỏ khám phá thế giới bên ngoài chứ. Hiếm khi chúng nó tự muốn thử. Bố tuyệt nhất luôn. Nếu lát nữa sợ, nhớ ở cạnh bố nhé. Lưu Vũ Tình ngoan ngoãn gật đầu. Con không sợ đâu mà. Ở nước ngoài bọn con chơi suốt ấy. Chẳng mấy chốc cả nhóm cũng vào trong. Lưu Tiểu Anh lần đầu vào nhà ma, đặt chân vào không khí rùng rợn này, suýt nữa quay đầu chạy ra ngoài. Nhưng để khỏi mất mặt trước con, cô nghiến răng bước tiếp. Mẹ qua đây nhanh nào. Hằng Hằng gan dạ ghê. Nhìn đâu cũng thấy mới lạ, thích thú. Đúng lúc đó, giữa không trung bỗng có thứ gì bay qua. Lưu Tiểu Anh ngước lên nhìn. Là một con ma không đầu đầy máu. Đừng sợ. Nó đi mất rồi mẹ ơi. Đều là giả thôi mà. Lưu Tiểu Anh gật đầu. Cố ra vẻ không sợ hãi. Đi được một đoạn, đột nhiên thấy ai đó thổi hơi sau lưng. Một luồng khí lạnh buốt ập đến. Lưu Tiểu Anh quay đầu nhìn. Là một con ma nữ tóc tai rũ rượi. Á! Lưu Tiểu Anh lại hét lên. Chẳng kịp quan tâm đến con trai, hoảng loạn cúi đầu chạy thục mạng. Mẹ ơi! Hằng Hằng vội đuổi theo mẹ. Nhưng trước mắt đã chẳng thấy bóng Lưu Tiểu Anh đâu. Nhìn lại phía sau, Đế Bắc Thần và nhóm người vào sau lại cực kỳ bình tĩnh. Cái này làm cũng được đấy. Khá giống thật. Con ma không đầu kia mà muốn lấy chồng, nên cho thêm tí máu nữa. Cũng không kích thích lắm. Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Tình, hai nhóc này, trỗi dậy tinh thần thám hiểm, chạy nhanh như bay ở phía trước. Ngó bên này, dòm bên kia. Chỉ lơ là một chút là tụi nó đã biến mất tiêu. Uyển Uyển, Hammer, con đi bên kia, bố đi bên này, chia nhau tìm nhé. Đế Bắc Thần bắt đầu hối hận vì đồng ý cho hai nhóc vào đây. Sau khi tách khỏi Tiêu Hàn Xuyên, anh đi thẳng về phía trước. Đi một lúc, thấy một bóng người. Này, đừng lại gần. Đế Bắc Thần chấm mắt xuống, kéo thẳng người đó từ dưới đất lên. Dưới ánh sáng yếu ớt, nhìn rõ khuôn mặt của Lưu Tiểu Anh. Đừng lại gần, Lưu Tiểu Anh, tiếng hét của cô còn đáng sợ hơn cả ma. Sao Đế Bắc Thần lại đến chỗ này được chứ? Cô không dám tin trong lòng. Cô đưa tay véo mặt Đế Bắc Thần. Cảm giác ấm nóng truyền đến. Cô sờ thêm mấy lần nữa. Không phải cô bảo không muốn dính líu gì đến tôi nữa sao? Lưu Tiểu Anh, giờ cô đang làm gì vậy? Cái này, thật sự là Đế Bắc Thần sao? Anh làm gì ở đây? Sao tôi lại không được ở đây? Cô là ai chứ? Đế tổng cao cao tại thượng trong tòa nhà văn phòng. Công việc không phải rất bận sao? Xuất hiện ở chỗ này, thế nào cũng thấy không thể tin nổi. Thế còn cô, sao lại ở đây? Tôi... Lưu Tiểu Anh định trả lời, nhưng trong đầu bỗng nhớ ra một chuyện. Con trai mình lạc mất rồi, giờ còn gặp Đế Bắc Thần ở đây. Xong đời rồi, tôi đi cùng bạn. Chỉ là bị lạc thôi, nhìn không ra thật. Trợ lý Lưu miệng lưỡi sắc bén mà lại sợ ma sao nổi. Nói xong anh quay người định đi. Hiếm hoi mới gặp được một người sống. Chỗ này cũng chẳng biết cách cửa ra bao xa. Lưu Tiểu Anh không dám ở lại một mình, đành leo đeo bám theo sau anh từng bước. Hằng Hằng chắc đã ra ngoài rồi. Đến được cửa ra, mình sẽ nhanh chân chạy trước Đế Bắc Thần. Thấy con trai xong, lập tức bế con chạy biến. Chỉ cần đủ nhanh, Đế Bắc Thần sẽ không gặp được con trai mình. Vậy bí mật của mình sẽ không bị lộ. Mẹ mừng, cứ thế đi. Đột nhiên một con ma mặt mũi mờ nhè nhảy ra, vung tay về phía Lưu Tiểu Anh. Cô sợ đến hồn vía lên mây. Á! Cả người cô nhào thẳng lên lưng Đế Bắc Thần. Tay cô ôm chặt lấy cổ anh, như con gấu túi bám cây vậy. Đế Bắc Thần, anh đừng đi. Lưu Tiểu Anh, cô xuống đi. Lưu Tiểu Anh vừa rồi sợ quá đã mất hết lý trí. Không những không buông mà còn bám chặt hơn. Ông cứng lấy phao cứu sinh của mình. Tôi cũng muốn xuống lắm, nhưng tay chân không chịu nghe lời. Nếu cô sợ thế này, sao còn vào làm gì? Tự chuốc khổ à? Mấy thứ này đều giả cả. Sợ gì chứ? Anh nghĩ tôi muốn vào chắc. Tôi thật không ngờ nó kinh khủng thế này. Cô chắc không xuống thật chứ? Đáng sợ quá. Đế Bắc Thần, chúng ta chạy nhanh đi. Sợ gì đâu mà sợ. Đoạn đường này hai người đi mất cả chục phút.
lại như thể dài cả thế kỷ. Lưu Tiểu Anh dần dần thấy ánh sáng ở cửa ra phía trước. Đến đây anh thả tôi xuống được rồi. Lưu Tiểu Anh nói với anh. Trong lòng đã sẵn sàng thực hiện kế hoạch. Nhưng để Bắc Thần chẳng thèm để ý, vẫn còng cô đi ra ngoài. Thả tôi xuống đi, lỡ con trai ở ngoài thì sao đây? Dùng xong là bỏ à? Không phải, tôi chỉ sợ anh mệt thôi. Sao lúc nãy không thấy cô sợ? Sao cái anh này cứ bám chi tiết thế nhỉ? Tại lúc này mấy thứ bên trong còn đáng sợ hơn. Tôi chẳng kịp nghĩ ngợi. Giờ anh thật sự thả tôi xuống được rồi đấy. Hôm nay cô đi cùng gia đình đúng không? Nếu họ thấy thì chắc không hay lắm đâu. Để Bắc Thần không lên tiếng. Suy nghĩ một lúc, rồi thả Lưu Tiểu Anh xuống. Cảm ơn anh vừa rồi nhé. Không có gì, tôi đi trước đây. Lưu Tiểu Anh vừa ra ngoài. Việc đầu tiên là nhìn quanh tìm kiếm. Chẳng thấy gì cả. Không biết rằng Hằng Hằng đã ra từ lâu. Thậm chí còn sớm hơn cô vài phút. Thấy mẹ lạc mất. Hằng Hằng không dám chạy lung tung, đứng đợi ngoài nhà ma. Nhưng không ngờ chẳng đợi được Lưu Tiểu Anh, mà lại đợi được Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Tình. Bà nhóc bất ngờ chạm mặt, giật mình hoảng hốt. Hằng Hằng, sao em lại ở đây? Em vào nhà ma chơi với mẹ. Nhưng giữa chừng mẹ sợ quá, tụi em lạc nhau. Nghĩa là bố và mẹ đều ở trong đó, lát nữa ra chắc chắn đụng nhau. Thế thì chắc chắn sẽ gặp rồi. Rồi làm sao đây? Dĩ nhiên là chuồn nhanh thôi. Đến lúc đó mỗi đứa liên lạc với bố mẹ mình. Vậy là sẽ không đụng mặt đâu. Được, ổn đấy. Bà nhóc lập tức chạy biến. Chưa đi được bao xa, Hằng Hằng đột nhiên hỏi hai anh chị. Hôm nay cơ hội hiếm có thế này, chúng ta có nên nhân cơ hội ghép đôi bố mẹ không? Ví dụ như để hai người cùng xem một bộ phim chẳng hạn. Bà nhóc này ra ý tưởng, nghĩ ra một cách. Ba cái đầu nhỏ xuống lại bàn bạc ngoài cửa nhà ma. Còn bên ngoài, Lưu Tiểu Anh đợi mãi mà chẳng thấy con trai đâu. Đang lo lắng và sốt ruột, để Bắc Thần cũng bước ra và nhanh chóng phát hiện Lưu Tiểu Anh đang chờ. Sao cô còn chưa đi? Bạn tôi vẫn chưa ra. Đúng lúc đó điện thoại Lưu Tiểu Anh reo lên. Cô vội lấy điện thoại ra, thấy người gọi là con trai. Sợ đến suýt đánh rơi điện thoại, cô vội bước sang bên cạnh nghe máy, hỏi nhỏ với giọng lo lắng. Cưng, con đang ở đâu? Mẹ ơi, con ra lâu rồi ạ. Vì đợi mãi không thấy mẹ, con tưởng mẹ đi gặp em gái rồi, nên con ra ngoài tìm bà ngoại và em. Nhưng cũng không thấy mẹ. Mẹ giờ đang ở đâu ạ? Mẹ vẫn ở gần nhà ma đây. Vậy à, thế mẹ qua tìm tụi con nhé. Em gái muốn xem phim. Con đặt vé rồi. 1 tiếng nữa phim bắt đầu. Chúng ta gặp nhau ở rạp phim nhé. Con gửi địa chỉ cho mẹ. Được, mẹ qua tìm các con ngay. Khuôn mặt nhỏ đáng yêu của Lưu Vũ Tình hơi phấn khích. Sao chị vẫn thấy không yên tâm nhỉ? Em tính kêu bố thế này. Về nhà bố mà biết chắc đánh chị mất. Em không biết bố đáng sợ thế nào đâu. Hồi trước lúc đánh chị, toàn đánh cả đêm luôn ấy. Chú Tiêu, chủ yếu quá đi. Lưu Vũ Tình rất đồng tình với anh trai, lườm chú một cái khinh khỉnh. Chú Tiêu, sao chú lại bị bố em đánh vậy? Tại hồi đi học chú nghịch quá. Hay trốn học? Không thì bỏ nhà đi. Ông ngoại bó tay với chú, nhưng thấy chú thân với anh Thần, nên nhờ anh Thần xử chú. Chú Tiêu yên tâm, cháu không để bố bắt nạt chú đâu. Ít ra mục tiêu của tụi mình cũng đạt được rồi. Cũng đúng, nhưng có chuyện chú thắc mắc. Tụi cháu lừa được bố thì dễ, nhưng làm sao lừa được cô Lưu? Hai nhóc nghẹn lời, hơi chột dạ. Chuyện này giải thích sao đây? Dù giải thích kiểu gì cũng khó. Cái này tụi cháu tự có cách. Chú đừng hỏi nhiều nữa. Giờ quan trọng không phải chuyện đó, mà là mẹ sắp đi rồi. Chúng ta phải nghĩ cách giữ mẹ lại. Chú Tiêu thông minh thế, nhanh nghĩ cách đi nào. Hằng Hằng, cháu đánh giá chú cao quá rồi. Lưu Vũ Tình suy nghĩ một lúc, giật nhẹ tay áo chú. Bàn tay nhỏ nhanh chóng gõ chữ trên điện thoại. Chẳng mấy chốc đã xong một đoạn dài.
Cô bé đưa điện thoại cho Tiêu Hàn Xuyên xem. Chỉ cần chú Tiêu làm theo những gì viết đây, chắc chắn tụi cháu giữ được mẹ lại. Tiêu Hàn Xuyên đọc xong ý tưởng của cô nhóc, mặt hơi do dự. Lưu Vũ Tình mở to đôi mắt long lanh, kéo vạt áo chú lắc lắc. Tiêu Hàn Xuyên đành chịu thua. Mấy người phía trước muốn tình tứ thì về nhà đi. Đây là chỗ xem phim. Hai người che tầm nhìn tụi tôi rồi. Lưu Tiểu Anh vội vàng đứng dậy khỏi chân Đế Bắc Thần, vất vả là mới đứng lên được. Chân trượt một cái, lại ngã ngồi lên đùi anh, ngã lần nữa về chỗ cũ trên đùi anh. Tay cô chống xuống ngay đùi anh. Lưu Tiểu Anh, tay cô đừng tay máy, ngoan chút đi. Thấy cơ thể anh cứng lại, cô cũng không dám động đậy thêm. Đế Bắc Thần thấy cô phối hợp, dùng tay nhẹ nhàng đỡ, giúp cô đứng lên hẳn. Về chỗ của cô đi, ngoan ngoãn chút, đừng làm phiền người ta xem phim. Đợi phim tan rồi đi. Cô không sợ tối sao? Chỗ này tối lắm đấy. Nhà ma cũng chẳng sáng hơn. Sao giờ cô lại không sợ nữa? Ở đây có ánh sáng phim mà. Không tối lắm đâu. Với lại phòng chiếu rộng rãi, còn có cửa ra. Một tiếng sau, phim kết thúc. Hai người lần lượt ra khỏi phòng chiếu. Tôi đi vệ sinh chút. Đế tổng cũng đứng dậy, lấy cớ đi vệ sinh. Cô tranh thủ gọi điện cho bọn trẻ. Hello, mẹ ơi. Sao thế, phim xem xong chưa? Dạ xong rồi ạ. Bọn con đang ở đâu? Mẹ qua tìm bọn con nhé. Mẹ ơi, ngoài trời mưa to lắm, không chơi tiếp được nữa. Tụi con chán quá, nên bà ngoại đưa tụi con bắt xe về nhà trước rồi. Nên chắc mẹ phải tự về thôi ạ. Vậy cũng được, các con về nhà an toàn là tốt. Mẹ tự về cũng nhanh thôi. Lưu Tiểu Anh lúc này cũng rời khỏi rạp phim. Đế Bắc Thần liền hỏi cô về bằng gì? Tôi gọi xe về. Trời mưa thế này gọi xe khó lắm. Phía trước xếp hàng cả trăm người, chờ đến bao giờ mới tới lượt đây? Lưu Tiểu Anh liếc mắt nhìn một cặp đôi đứng bên cạnh, miệng cứ than vãn. Cô mở ứng dụng gọi xe, vừa định vị xong, trang của mỗi tài xế đều hiện một hàng dài người xếp hàng. Xe kiểu gì thế này, về nhà sao nổi? Thôi không cần xe nữa. Cảm ơn ý tốt của Đế tổng. Lúc này Chu Nghị và tài xế đã lái xe đến trước mặt Lưu Tiểu Anh. Cô Lưu, giờ này gọi xe khó lắm. Nếu đợi thì ít nhất 2 tiếng. Lỡ gặp khách ở xa, đi về chắc còn lâu hơn. Cô chưa chắc đã đợi được. Suy nghĩ một hồi, Lưu Tiểu Anh do dự chút, rồi chậm rãi lên xe. Vậy thì làm phiền rồi. Trong xe còn bật điều hòa mát lạnh. Lưu Tiểu Anh bị luồng khí thổi qua, không khỏi run lên một cái. Thấy cảnh này, Đế Bắc Thần bảo Chu Nghị tăng nhiệt độ lên. Anh Thần, Hammer, Hăng Hăng và Uyển Uyển đang ở chỗ tôi. Vừa nãy đợi anh ngoài nhà ma, chờ mãi không thấy ai. Mấy nhóc không chịu ngồi yên, tò mò lắm, nên tụi tôi ra ngoài trước. Giờ tôi dẫn chúng đi xem phim. Địa chỉ tôi gửi qua điện thoại anh. Anh đến nhanh nhé, lát gặp. Nói xong, Tiêu Hàn Xuyên cúp máy. Đế Bắc Thần nhìn điện thoại bị ngắt, hơi cạn lời. Điện thoại rung lên, nhận được một tin nhắn WeChat. Là tin thoại từ con trai. Đế Bắc Thần liếc nhìn Lưu Tiểu Anh. Hai người ngồi cách nhau một chút. Anh bấm nghe. Bố ơi! Giọng của con gái cưng vang lên. Cô nhóc nói tiếp. Nhanh lên nhé. Bạn tôi đi rồi. Giờ tôi phải đi tìm họ. Cảm ơn anh vừa rồi. Cảm ơn thì khỏi. Lời cảm ơn suông của trợ lý Lưu tôi nghe nhiều lắm rồi. Cứ kiểu không thành ý thế này. Mây mơ, gần nhà ma. Ba nhóc nhìn cảnh này. Wow! Không khỏi reo lên vui sướng. Tuyệt quá, lần đầu kéo được bố cùng mẹ đi xem phim. Đại công cáo thành. Xong rồi, mẹ đang đi đến rạp phim. Em nhanh đi tìm bà ngoại đi. Bọn anh cũng phải gặp chú Tiêu đây. Hằng Hằng lau mồ hôi tay, không nói gì thêm. Cậu tìm được Trương Thẩm, kéo tay bà rồi nói luôn. Bà ngoại, mẹ bảo tối nay đi xem phim. Mẹ đã đến rạp rồi. Chúng ta qua đó tìm mẹ nhé. Được thôi, chúng ta đi rạp phim nào. Đế Bắc Thần hội hợp với Chu Nghị, cũng lập tức lên đường đến rạp. Chờ họ đi được một lúc, Tiêu Hàn Xuyên từ nhà ma bước ra, thấy hai nhóc đang đợi ngoài cửa. Anh nhàn nhạt lên tiếng. Nói đi, giải thích cho chú. Sao lại bảo chú nói dối bố tụi cháu? Lát nữa giải thích với chú Tiêu sau. Khoảng 6 giờ tối,
Lưu Tiểu Anh đứng trước cửa rạp gọi cho con trai. Mẹ đến rồi đây, bọn con đâu? Tìm bà ngoại chưa? Rồi dẫn tụi con đi ăn nữa. Muộn chút sẽ đến. Mẹ vào trong đợi trước nhé. Lưu Tiểu Anh không nghi ngờ, cô cúp máy. Lấy vé rồi vào trong. Vài phút sau, một bóng người xuất hiện bên cạnh, rồi ngồi xuống ghế bên. Thấy vậy, Lưu Tiểu Anh tưởng là bọn trẻ. Cô thoải mái nghiêng đầu nhìn, vô tình liếc qua. Hai người sững sờ tại chỗ, nhìn nhau. Một lúc lâu chẳng ai nói gì. Anh làm gì ở đây? Cô Lưu mà cũng giật mình sao nổi. Gặp người quen chẳng phải bình thường à? Làm gì mà ngạc nhiên thế? Xin lỗi nhé, tôi không cố ý đâu. Còn anh, sao lại ở đây? Dĩ nhiên là xem phim. Tôi cũng thế. Một lần tình cờ thì thôi. Hai lần gặp nhau thì không phải xác suất thường đâu. Trợ lý Lưu cố ý tạo tình cờ hả? Hai lần đều là tôi đến trước anh. Được chưa? Tôi còn chưa bảo anh theo dõi tôi đây này. Đế Bắc Thần hiếm khi không cãi lại. Suy tư liếc nhìn xung quanh. Nói cũng không sai. Nhưng sao trùng hợp thế được? Còn bọn trẻ đâu? Sao không thấy? Nghĩ đến đây, anh lấy điện thoại nhắn tin hỏi Tiêu Hàn Xuyên. Mấy người đang ở đâu? Xin lỗi anh Thần, tụi tôi đổi suất khác rồi. Đang xem ở phòng bên. Phim kia ít người xem quá. Hai nhóc không thích. Tôi bận đổi vé nên quên báo anh. Nhưng không sao, vé của anh chưa hủy, vẫn xem được. Tan phim tụi tôi gặp anh ngoài cửa nhé. Lưu Tiểu Anh cũng đang hỏi. Chẳng mấy chốc Hằng Hằng nhắn lại. Mẹ ơi, mẹ, tụi con đến trễ rồi, nên không vào xem nữa. Tụi con đi dạo với bà ngoại đây. Tan phim sẽ quay lại đón mẹ. Mẹ đừng dùng điện thoại nữa. Xem phim thư giãn chút đi nha. Lưu Tiểu Anh cất điện thoại, thì thầm với Đế Bắc Thần. Bạn tôi có việc đột xuất, không đến được. Tôi đi trước đây. Đế tổng xem từ từ nhé. Thấy anh không đáp Lưu Tiểu Anh đứng dậy, cúi người định rời đi. Khi đi ngang chỗ Đế Bắc Thần, đột nhiên vấp một cái. Không đứng vững được. Theo phản xạ đưa tay định bám ghế trước. Nhưng đúng lúc đó Đế Bắc Thần co chân lại, vô tình khiến Lưu Tiểu Anh vấp thêm. Lần này cô hoàn toàn mất thăng bằng. Giây tiếp theo ngã ngồi lên đùi Đế Bắc Thần. Đế Bắc Thần sững người. Cả hai đều không nhúc nhích. Lúc này không ai để ý đến hàng ghế cuối. Tiêu Hàn Xuyên dẫn hai nhóc lén lút nhìn lên. Góc này của họ quan sát rõ tình hình của hai người phía trước.